Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bước qua cánh cổng ngọ mồn phai màu năm tháng để giải mã một bí ẩn khổng lồ từ thế kỷ 19, hiện vẫn đang tĩnh lặng nằm giữa trái tim của Hoàng thành Huế. Đó là bộ Cửu Đỉnh, một kiệt tác bằng đồng chứa đựng những bí mật sâu thẳm về quyền lực, tâm linh và cả sự sinh tồn của một vương triều. Nào, cùng bắt đầu hành trình khám phá ngay thôi. Thử nhắm mắt và tưởng tượng cảnh này nhé. Hàng trăm nghệ nhân tài hoa nhất của cả một quốc gia đổ mồ hôi sôi nước mắt răng rã nhiều năm trời. Họ cẩn thận tạo ra những khuôn đúc khổng lồ, nấu chảy hàng tấn đồng đỏ rực để đúc nên những tuyệt tác chưa từng có. Thế nhưng, ngay khi kiệt tác vừa hoàn thành, một chuyện cực kỳ khó tin đã xảy ra. Điều gì có thể thúc đẩy một vương triều lẫy lừng lại ra lệnh đập nát, cố tình xóa sạch hoàn toàn mọi khuôn mẫu của chính công trình vĩ đại nhất mà họ vừa tạo ra? Câu trả lời thực ra cực kỳ dứt khoát, đó là để đảm bảo sự độc bản tuyệt đối. Sự thật là các khuôn đúc đã bị chính những người tạo ra chúng tự tay đập vỡ nát. Lệnh từ hoàng đế thì không thể làm trái, những báu vật này bắt buộc phải là duy nhất. Bằng cách hủy hoại khuôn mẫu gốc, họ đã vĩnh viễn khóa chặt mọi nỗ lực tái tạo sau này. Khối bách khoa toàn thư bằng đồng này sẽ không bao giờ có thể bị làm giả, thay đổi hay sao chép thêm một lần nào nữa bởi bất kỳ ai. Phải nói đây là một sự khẳng định quyền lực độc tôn tột cùng. Bước vào phần 1 của hành trình hôm nay, những kiệt tác bằng đồng không thể sao chép. Được vua Minh Mạng ra lệnh đúc vào năm 1835, quy mô của những báu vật này thực sự nằm ngoài sức tưởng tượng của chúng ta. 2.600 kg, đó là trọng lượng của chiếc đỉnh lớn nhất. Nói cho dễ hình dung thì nó nặng ngang ngửa, 2 chiếc ô tô con hiện đại bị nén chặt lại thành một khối đồng đặc vậy. Quá đồ sộ đúng không? Khối lượng khủng khiếp này là minh chứng đỉnh cao cho sức mạnh kỹ thuật luyện kim thời bấy giờ, đòi hỏi sự tinh thoái chuẩn xác đến từng mm để khối kim loại khổng lồ không bị nứt vỡ khi nguội lại. Vậy tại sao lại là con số 9 mà không phải số nào khác? Chữ cử hay số 9 mang một ý nghĩa cực kỳ sâu sắc. Trong triết lý Á Đông, đây là con số dương lớn nhất, đại diện cho đỉnh cao tột cùng, sự trọn vẹn và cõi vĩnh hằng. Khi quyết định đúc đúng 9 chiếc đỉnh, nhà Nguyễn đang gửi gắm một thông điệp đanh thép. Nó tượng trưng cho quyền lực tối cao của hàng gia và khát vọng mãnh liệt về sự trường tồn, tiếp nối không ngừng nghỉ từ thế hệ này qua thế hệ khác. Cùng tiếp tục với phần 2, bách khoa toàn thư bằng bằng. Mọi người biết không, chức năng của những khối đồng này vượt xa khái niệm bình phong hay đồ trang trí hoàng gia thông thường. Hãy nhớ con số này nhé, 162. Có chính xác 162 bức phù điêu được chạm khắc nổi tinh xảo trên bề mặt 9 chiếc đỉnh. Hoàn toàn không phải là những hoa văn ngẫu hứng đâu. 162 bức phù điêu này kết nối lại tạo thành một hệ thống ghi chép hình ảnh toàn diện, chân thực và sống động nhất về cảnh quan con người nước ta vào thế kỷ 19. Gần như là một cuốn bách khoa toàn thư đúng nghĩa luôn. Sự sắp xếp của hệ thống hình ảnh này thể hiện một tư duy bách khoa cực kỳ sắc bén. Mỗi đỉnh có đúng 17 bức phù điêu, chia làm 3 tầng không gian vô cùng nghiêm ngặt. Ở trên cùng, tầng thượng là vũ trụ bao la với mặt trời, mặt trăng và các vì sao. Nằm ở giữa là tầng trung, khắc họa núi non hùng vĩ, những dòng sông cuộn chảy và cửa biển chiến lược. Và dưới cùng, tầng hạ, kéo chúng ta về với nhịp sống bám rễ vào đất mẹ, với cây cỏ, muông thú, sản vật và cả xe cộ. Một thế giới quan thu nhỏ được sắp đặt với trật tự hoàn hảo. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là sự xuất hiện của cả một hệ sinh thái được chạm khắc trên đồng. Có tổng cộng 90 bức chạm khắc dành riêng cho hệ thực vật và động vật bản địa, trong đó có 54 loài thực vật từ cây lương thực, gỗ quý đến dược liệu và 36 loài động vật trải dài từ chim muông, thú rừng đến côn trùng. Tại sao lại ghi chép tỉ mỉ đến thế? Thực ra, đây có thể coi là cuốn sách đỏ mang tính biểu tượng đầu tiên của thiên nhiên quốc gia ta, được niêm phong vĩnh viễn trên chất liệu kim loại bất diệt để truyền lại muôn đời. Giờ chúng ta cùng bước sang phần 3, biểu tượng huyền bí và sự tái sinh. Càng lặn sâu vào lớp lang siêu hình của Cửu Đỉnh, chúng ta sẽ thấy lịch sử hòa quyện tuyệt diệu với văn hóa dân gian. Mỗi chiếc đỉnh mang những họa tiết biểu tượng cực kỳ sâu sắc. Chẳng hạn, cao đỉnh dành cho vua Gia Long đi kèm hình tượng mặt trời và loài hổ, rực rỡ thể hiện quyền uy tối thượng. Nhân đỉnh của vua Minh Mạng lại chạm khắc mặt trăng và loài cá voi, đại diện cho lòng nhân từ và sự hài hòa vũ trụ. Và đặc biệt là huyền đỉnh, khắc họa hình con mãng xà và dòng sông Mê Công cuồn cuộn, tượng trưng cho vòng luân hồi, sự tái sinh và khát vọng trưởng thọ. Nói về huyền đỉnh, hình ảnh con mãng xà khổng lồ trên đó thực sự là một ẩn ngữ tâm linh vô cùng thú vị. Bình thường thì chúng ta hay e ngại loài bò sát này đúng không? Nhưng trong triết học phương Đông, khả năng lột da của loài rắn mang ý nghĩa triết học rất lớn. Hành động vứt bỏ lớp vỏ cũ kỹ để khoác lên mình sinh lực mới chính là đại diện cho một chu kỳ liên tục của sự đổi mới, sự tái sinh rực rỡ và khát vọng vươn tới sự bất tử của cả một vương triều. Và đằng sau những họa tiết này không chỉ là triết lý suông, mà là những câu chuyện lịch sử mang màu sắc sinh tử thực sự. Sử Cố Đại Nam Thực Lục có chép lại một sự kiện ly kỳ thế này. Lúc vua Gia Long đang trốn chạy sự truy sát, đêm tối đen như mực, báo táp gầm thét, thuyền chênh vênh tưởng như sắp chìm. Đột nhiên, con thuyền bỗng vững trái lạ thường. Đến khi tờ mờ sáng, mọi người nhìn xuống nước mới kinh hãi nhận ra,
có một bầy rắn khổng lồ linh thiêng đã đội lên, giữ thăng bằng cho thuyền, cứu vị chân mệnh thiên tử thoát chết trong gang tấc. Chưa hết đâu, tự nhiên còn can thiệp vào lịch sử ở một họa tiết khác nữa. Đó là con cá sấu trên Chương Đình. Thông thường cá sấu là loài mạnh thú đầm lầy vô cùng đáng sợ, nhưng ở đây nó được đúc để tưởng nhớ một sự kiện phi thường. Truyền thuyết kể rằng, trong một cuộc truy kích gắt gao khác, khi vị vua đang bị dồn đến bờ sông không đối phát, những con quái thú hung dữ này bất ngờ nổi lên, nối đuôi nhau thành một hàng rào sống diệu kỳ, chặn đứng quân thù. Nhờ thế, nhà vua mới có thể vượt sông an toàn ngay lằn ranh sinh tử. Chúng ta cùng đi đến phần cuối cùng, phần 4, những hộ vệ vĩnh cửu của chủ quyền. Chức năng thực sự của 3 chiếc đỉnh lớn nhất có lẽ sẽ khiến nhiều người phải kinh ngạc đấy. Chúng hoạt động y như một cuốn atlas, một bản đồ hàng hải bằng đồng vô giá. Vùng biển Đông rực nắng được chạm khắc sắc nét trên cao đỉnh. Biển Nam bao la ngự trị trên nhân đỉnh và biển Tây mênh mông được khắc tạc trên chương đỉnh. Bằng cách đúc biển cả quê hương vào thứ kim loại vĩnh cửu này, tiền nhân đã để lại một bằng chứng lịch sử cực kỳ bền vững, ngầm khẳng định ranh giới lãnh thổ và không gian sinh tồn bất khả xâm phạm từ hàng thế kỷ trước. Sự chênh lệch giữa góc nhìn thoáng qua và thực tế lịch sử quả là một điều đáng suy ngẫm. Đa phần mọi người khi bước ngang qua Cửu Đỉnh chỉ nhìn thấy bóng dáng của những vật trang trí hoàng gia lộng lẫy phô trương sự giàu sang, nhưng ẩn sau lớp đồng rêu phong đó, lập nghĩa thực sự sâu sắc hơn nhiều. Cửu Đỉnh vừa là một cuốn bách khoa toàn thư địa lý, vừa là một hệ thống pháo đài siêu hình. Chúng được thiết kế tỉ mỉ để tạo ra một thế trận phong thủy trấn yểm, bảo vệ biên cương, long mạch và giữ gìn linh hồn của cả một dân tộc trước sự tàn phá của thời gian. Để khép lại bài tổng hợp hôm nay, xin để lại cho mọi người một câu hỏi khá trăn trở thế này. Nếu một vương triều trong quá khứ có đủ tầm nhìn vĩ đại để mã hóa toàn bộ không gian, thời gian, lịch sử và tâm linh của mình vào những khối đồng vĩnh cửu không thể sao chép, thì ngoài kia, dưới những lớp bụi thời gian còn biết bao nhiêu di sản bí ẩn nào khác đang chờ đợi chúng ta giải mã. Cảm ơn mọi người đã đồng hành trong hành trình khám phá di sản này. Hy vọng thông tin hôm nay đã mang lại những góc nhìn thật sự thú vị và sâu sắc. Hẹn gặp lại trong những chủ đề hấp dẫn tiếp theo nhé!